Năm nay là năm con thỏ, nên chúng mình sẽ giới thiệu cho mọi người một câu chuyện về loài thỏ có liên quan đến văn hóa Nhật Bản nhé. Câu chuyện này có thể khiến ấn tượng của mọi người về loài thỏ thay đổi 180 độ đấy. Vậy thì cùng nhau khám phá thôi nào. Đầu tiên, chúng mình sẽ xác nhận qua một chút về cách gọi thỏ trong tiếng Anh nhé. Trong tiếng Nhật thì thỏ được gọi là Usagi, còn trong tiếng Anh, thỏ có 3 cách gọi là Rabbit, Rabbit, Hare, Hare, Bunny, Bunny. Mọi người có biết sự khác nhau giữa 3 cách gọi này không? Rabbit là cách gọi thông dụng nhất để chỉ loài thỏ đào hang, làm ổ và sống trong đó. Hầu hết rabbit chỉ loại thỏ có kích thước nhỏ. Khi mới sinh ra, mắt thỏ chưa thể nhìn được nên cần sự chăm sóc, bảo vệ từ bố mẹ. Loại thỏ hay được nuôi làm thú cưng cũng thường là rabbit. Hare chỉ loài thỏ sống ở trên thảo nguyên, có kích thước cơ thể tương đối lớn. Trái ngược với rabbit đào hang dưới lòng đất và làm ổ trong đó, hare sẽ làm tổ ở trên mặt đất. Ngoài ra, vì mắt của hare khó thể nhìn thấy ngay từ lúc mới sinh ra, nên có thể ngay lập tức sống tự lập một mình, giống như một loài vật của hoang mạc thảo nguyên vậy đó. Thế còn bunny thì sao? Bunny là từ để gọi tất cả các loại thỏ, như là một cách gọi đáng yêu ý. Gần giống như cách gọi Usagi-chan hoặc là Usa-chan trong tiếng Nhật vậy đó. Bởi vì thế, từ này không được sử dụng trong hoàn cảnh mang tính học thuật như là luận văn hoặc các văn bản khoa học. Nhắc đến loài thỏ, người ta sẽ nghĩ đến ngay loài động vật có đặc trưng là đôi tai to và dài nhỉ. Đôi tai to để nghe rõ âm thanh xung quanh và điều hòa nhiệt độ cơ thể. Thế nhưng bạn có biết lòng bàn chân của thỏ như thế nào không? Thông thường các loài động vật như chó hay mèo sẽ có một lớp đệm thịt. Nhưng ở thỏ thì lại không có, mà thay vào đó là mọc rất nhiều lông. Ngoài ra còn một điều nữa, tập tính không thể chạy trốn là đặc trưng của loài động vật này. Thỏ đẻ rất nhiều con, điều này có thể hơi bất ngờ một chút. Nhưng đây là thông tin cần thiết để hiểu rõ về loài động vật này hơn, và cũng là thông tin cần biết khi có ý định nuôi thỏ làm thú cưng đấy. Hầu hết động vật trong giới tự nhiên đều có kỳ động dục, và tùy vào mùa hay tuổi tác, chu kỳ đó cũng trở nên đa dạng. Tuy nhiên, trong một năm, thỏ đực sẽ động dục liên tục cả đời, và cũng là loài động vật rất hiếm hoi giữ được tập tính sinh sản này. Cái này có vẻ khá giống với con người nhỉ? Một điều đáng kinh ngạc hơn là thỏ cái có thể mang thai thêm nữa, dù trong bụng nó đang mang bầu đấy. Hả? Cái đấy thì con người không thể nào làm được rồi. Trong hệ sinh thái thì thỏ rất yếu ớt, dễ trở thành con mồi của các loài động vật ăn thịt, nên để duy trì loài giống thì việc sinh sản rất nhiều là điều cần thiết. Nhưng mà kể cả khi nuôi thỏ làm thú cưng thì mọi người cũng nên chú ý đến tập tính sinh sản này của chúng. Ở phía tây Nhật Bản có một hòn đảo tên là Okunoshima, nằm ở vịnh Setonaikai. Có khoảng gần 900 con thỏ đang sống trên hòn đảo này. Cho đến bây giờ có rất nhiều giả thuyết về lý do mà số lượng thỏ tăng lên như vậy. Nhưng có một điều thuyết phục nhất là vào năm 1970, có 8 con thỏ được nuôi tại trường tiểu học địa phương đã được thả về với tự nhiên. Nghĩ đến việc từ 8 con thỏ sinh sản thành gần 900 con, nhưng hiện nay là một con số tương đối kinh khủng đấy nhỉ. Nhân tiện đây thì hiện nay đảo Okunoshima được gọi là đảo thỏ và nổi tiếng cả với nước ngoài, nên có rất nhiều khách du lịch ghé thăm nơi đây. 5 con thỏ này dư là sẽ có thật nhiều khách du lịch ghé thăm hơn bình thường đấy nhỉ? Thực ra trong tiếng Nhật có một vài quy tắc hơi kỳ lạ khi đếm thỏ. Đầu tiên, chúng mình sẽ xác nhận qua cách đếm động vật nhé. Khi đếm động vật, người ta sẽ dùng chữ Hán là hiki. Và khi đếm sẽ là ippiki, nihiki, sambiki, yonhiki, gohiki, roppiki, nanahiki, happiki, kyuhiki, juppiki. Khi đếm động vật có kích thước lớn, người ta sẽ dùng chữ Hán là tô. Khi đếm động vật có kích thước lớn sẽ là itto, nito, santo, yonto, goto, rokuto,
7と8と9と10と. Cách dùng của hiki và to khá là mơ hồ, nhưng đại khái chúng mình có thể dùng như sau. Với loài vật có độ lớn mà con người có thể ôm trong lòng, sẽ dùng với hiki. Các loài động vật còn lại hầu hết sẽ dùng với to. Các loài động vật có vú ở biển như là cá voi hoặc cá heo cũng dùng với to. Nhân tiện đây, bởi vì kích cỡ của loài chó khá đa dạng nên có thể dùng cả hiki và to. Khi mua chó làm thú cưng hoặc nộp giấy tờ đăng ký lên tòa thị chính thì hầu hết là dùng với to. Nhưng nếu như có trường hợp không hiểu rõ thì dùng hiki cũng không sao cả. Vậy còn cách đếm thỏ thì sao? Thế không phải là ippiki ni hiki gì đó hả? Thật ra khi đếm thỏ trong tiếng Nhật, người ta sẽ dùng wa, giống như cách đếm chim. Khi đếm sẽ là 1wa, 2wa, 3wa, 4wa, 5wa, 6wa, 7wa, 8wa, 9wa, 10wa. Nhưng tại sao lại như thế nhở? Có rất nhiều giả thuyết cho cách đếm kỳ lạ này, nhưng điều thuyết phục nhất chính là vào thời kỳ mà người ta không được phép ăn động vật có 4 chân, vì thỏ là loài động vật nhảy bằng 2 chân, nên đã bị ăn thịt giống như chim vậy đó. Ngoài ra người ta còn cho rằng bởi vì hương vị của thịt thỏ khá giống thịt chim nên cách đếm cũng giống nhau đấy. Lịch sử của ngôn ngữ đúng là bí ẩn nhở? Nhưng mà nếu như khó để nhớ được cách đếm này thì khi đếm thỏ dùng hiki cũng không sao cả. Trong tiếng Nhật sử dụng rất nhiều từ tượng hình và tượng thanh. Ngay cả về loài thỏ cũng có khá nhiều từ tượng hình và tượng thanh đấy. Chó là wow wow, mèo là nha nha. Thế còn thỏ thì kêu thế nào? Từ tượng hình, tượng thanh hay được sử dụng về loài thỏ thì không phải là từ mô tả tiếng kêu, mà là từ chỉ hoạt động của chúng. Từ tượng hình, tượng thanh mô tả trạng thái nhảy lên của thỏ chính là pyong pyong. Pyong pyong là từ rất hay được sử dụng trong giao tiếp, nên nhớ về hình ảnh con thỏ thì rất hữu ích đấy. Mọi người có biết đến câu chuyện thỏ ở trên mặt trăng không? Tùy vào từng quốc gia hoặc khu vực mà sẽ có sự khác nhau, nhưng hầu hết là những câu chuyện cổ tích được bắt nguồn từ thần thoại sức mạnh Jata trong Phật giáo Ấn Độ. Theo truyền thuyết của Trung Quốc thì thỏ dã thuốc ở trên mặt trăng đấy. Thế thỏ ở Nhật thì khác hả? Ở Nhật thì người ta nói rằng thỏ dã bánh mochi. Hả? Mochi á? Mình cũng không rõ lý do cụ thể là gì, nhưng cũng có nhiều người cho là kết hợp với Tết Trung Thu để bày tỏ lòng biết ơn về việc người dân đã thu được thật nhiều gạo trong năm đó chăng? Đúng là so với thuốc thì mình thích bánh mochi hơn đấy. Nhìn lại một lần nữa, nhắc đến thỏ không chỉ nhớ đến sự dễ thương của chúng, mà còn là loài động vật đã có rất nhiều thay đổi đấy nhỉ? Mình đã nghĩ đây là một loài động vật rất gần gũi và hiểu rõ chúng, nhưng hóa ra lại có khá nhiều điều khác nữa vừa mới được nghe đến. Đúng vậy, ngay cả với những điều gần gũi bên mình, nếu thử để mắt hơn có thể sẽ phát hiện ra những điều gì đó mới, hay là có nhiều cơ hội học tập những thứ mới mẻ đó. Tại lớp học giao tiếp online của Skillism, giáo viên sẽ chuẩn bị rất nhiều chủ đề, trong đó có thể là giờ học về những câu chuyện về rượu Nhật hay về chủ đề trang điểm và du lịch nữa đó. Mọi người có thấy thú vị không? Việc học ngôn ngữ chính là tạo hứng thú với nhiều thứ khác nhau. Vừa vui chơi vừa học tập là điều quan trọng nhất. Chúng mình cũng sẽ cố gắng làm thật nhiều video, vừa giúp mọi người giải trí vừa có thể học tập từ video nhé. Hẹn gặp lại mọi người nha!